Hello, xin chào tất cả các anh chị em cô chú gần xa nha. Thì hôm nay em lên tiếp vài bé kamfa F3 và kamfa GB. Thì con đầu tiên thì kamfa GB, con này size tầm ngón 6 ngón 7 đó. Thì mình để giả sử cho anh em nào mới chơi hay là mới tập chơi hay là sinh viên á, có đam mê thì chơi mấy dòng cái này rất là ok nha anh em. Thì mình chơi mấy dòng mà thấp tiền mà có tố chất cao thì anh em chơi trải nghiệm á, thì quá trình chơi thì anh em nào có gì thắc mắc thì có việc inbox qua Zalo cho mình sẽ tư vấn trực tiếp hơn cho anh em dễ hình dung hơn nha. Đó. Con số 2 thì size ngón cái nè, full trong mũi nè, kamfa GB nha. Bên mình là ship toàn quốc nha anh em, và ship quốc tế. Anh em tài xế bên đi nước ngoài thì một tháng có một đợt á, thì anh em theo dõi nha. Con thứ 3 thì kamfa GB, con này vàng trâu khủng nè, màu rất là chất luôn nha, màu đậm đó. Đầu mất mút, anh em về chơi gò thì nó lên. Clip sau có một con trung bày với hai con này, đầu rất là to, xa tầm ngón rưỡi á, thì anh em theo dõi nha. Con này mà số 4 kamfa F3 hai tông, sang ngón cái, mắt trắng, đầu full trao đầu nè. Đợi là mình quay đèn điện thoại và đèn dần trên nhà nhé, mình không có quấn đèn màu nên để cho anh em xem và cảm nhận rõ cái độ màu của nó, tự nhiên của nó. Con này là mã nãy mình mới nói, đầu một trái nha anh em. Con này lúc trước là anh khách kia anh chốt rồi nhưng mà anh đổi qua con khác nên hiện tại vẫn còn nha anh em. Con này thì kamfa F3 hai tông, sang hai ngón, nó full cho đầu, nó đầu hiện tại đang bung nữa nha. Body thì rất là khích đó. Bông đuôi kỳ cờ rất là khích, body 6 múi nha anh em. Mắt trắng, cái rất là sung. Thì mình đăng khoảng hơn 10 con á, thì anh em xem tới clip có mấy con cũng VIP lắm, thì nó nằm ở clip thì anh em theo dõi nha. Anh em học nhãn thì có việc bớt qua Zalo cho mình nha. Rồi có gì mà anh em mà thắc mắc vào quá trình nuôi hay quá trình vận chuyển như thế nào á, thì anh em cứ việc gọi cho mình hoặc là inbox qua Zalo cho mình nha, nhưng đó mình sẽ cụ thể hơn nha anh em. Cái con này toàn là hàng full châu đầu, giá bình dân lắm. Mình không có cái trong nha, bên mình là body là bụng thon đó. Rồi ok, cảm ơn anh em nhiều nha. Anh em xem clip thì ưng bé nào thì inbox qua Zalo cho mình nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại anh em nha.
is a threat.